vòng kín cánh mong manh như hoa hồng. Hà Nội mừng đón đêm tân xuân, hương say mê chúng ngân reo ngọc sơn sao uy nghi lần phía đêm lòng tôi nhớ đến người em. Ôi có người em gái tôi trong dân hương mắt nồng em nói nhiều tha thiết như dáng nhiều nhưng nguồn sáng mùa thu lúc trời tím ngắn đời ta có đang đi rồi từ ngày ấy sống trong nam nơi kim tiền một chân ra mám tấm thân sinh đôi mắt huyền đời nghèo không lối thoát em tôi đành thôi em như trong em ta đi ra em qua chơi vơi à tới nơi phương xa phủ trắng xóa mặt đường người em gái những người thương. Thu đã qua những chiều nên ý thơ rất nhiều em nghe bước mà đi giữa khung trời bát ngát trời ta hình màu ta đường xưa lối la vàng đường này thong thả bao nàng đón xuân rồi ngày thống nhất đến rất nhanh không ai nhìn cầu phần rơi tiếng hôm nay xa đến bờ tuyển cử được năm 1956 là sinh đoàn tuyển viết thêm một đoàn kết không được đẹp nhưng mà lời ý của nhạc sĩ rất hay. Đoàn kết như thế này à? Là lòng anh như dây trắng thanh tân em hoa tàng rồi ngày tháng vẫn trôi theo hồn lá vàng đêm hôm nay
mơ qua không gian. Em tôi mơ miền quê qua hương lan, trời bóng loan đèn, người trên đất bắc cũng chờ. Và xin cảm ơn các bạn.